Chào các anh chị. Thì ở cái video clip 42 này là tôi sẽ nói với các anh chị về vấn đề gọi là văn minh. Là sự văn minh ở đây á, là nó khác với những cái gì mà các anh chị đang thấy ở bên thế giới tư bản á. Là sự văn minh đó, nó không chỉ gói gọn ở trong gọi là cơ sở vật chất, hay là ở bên thế giới tự do thì người ta lại đưa ra những cái trường phái gọi là tự do về trẻ em, rồi tự do về mại dâm, rồi nói chung là nó có nhiều cái tự do lắm. Rồi thậm chí nó có cả những cái vùng tự do là tự do nhập cư mà không có cần khai báo luôn. Ở bên Mỹ có những cái thành phố đó đó để mà tạo điều kiện cho những nhà tư bản họ thuê được lao động giá rẻ. Còn đối với tôi ở đây á, văn minh á, là nó từ nhiều cái khía cạnh khác nhau, chứ nó không phải là chỉ có tiền. Mà có tiền, mà bên thế giới tư bản thường là người ta họ show ra cái phần gọi là tiền bạc của họ là nhiều, là chính thôi, cái đó là chính yếu thôi, chứ ngoài ra thì cũng không có show được cái gì nhiều. Ngoài cái cơ sở hạ tầng đồ sộ đó thì ngoài xã hội nó còn rất là nhiều cái gút mắt ở trong đó, nhiều cái nhập nhằng ở trong đó, nó cũng chưa được gọi là văn minh. Nhưng mà cái cơ sở hạ tầng thì đúng là văn minh thiệt, tại vì cái đất nước người ta giàu có. Còn ở Việt Nam thì nói ra thì nói không văn minh đó thì cũng không phải. Tại vì phần cơ sở hạ tầng ở bên thế giới cộng sản là họ không có nhiều nước họ đâu có đường cao tốc đâu, như Lào, Campuchia rồi đó, họ đâu có đường cao tốc, nhưng mà họ thuộc thế giới cộng sản à. Ở đó là thế giới đại đồng đó, là họ theo một cái cách gọi là khi mà cái nền kinh tế gọi là bao cấp bị sụp đổ đó, là họ mới chuyển qua gọi là tập thể làm chủ. Họ giữ y nguyên luôn, nhưng mà họ không bao cấp nữa. Họ mở kinh tế thị trường, nhưng mà là kinh tế thị trường đó ở những cái nước cộng sản á, nó không có tỷ phú đâu các anh chị. Nó không có tỷ phú như bên mấy nước tư bản đâu. Tất cả đều là doanh nghiệp nhà nước hết. Mà họ là tại vì họ sợ không có mở cửa làm ăn được với những nước tư bản đó, nên là họ làm cho giống mấy nước tư bản để qua bển làm ăn thôi, chứ thực chất cái lợi ích là chia đồng đều. Và đã từ rất là lâu rồi Việt Nam không có còn giới tư bản nữa, chỉ có toàn là vô sản thôi. Vì vậy ở bên đây người ta luôn dùng một cái gọi là tập thể làm chủ, thì sau đó lợi ích phân chia đều cho mọi người đó. Thì cái đó cũng được gọi là văn minh chứ sao mà không văn minh, trong khi xã hội người ta không đè đạp nhau, phải không? Người ta công bằng với nhau hết, cho dù người lãnh đạo hay là người dân thường thì cũng công bằng với nhau, thì sao gọi là không văn minh được. Còn ở thế giới tư bản gọi không văn minh đó thì cũng không phải, tại vì cơ sở hạ tầng người ta quá trời đồ sộ, đất nước người ta quá trời đẹp, mà không văn minh sao được. Nó tức là ở mỗi một đất nước thuộc vào một thế giới tư bản và một thế giới cộng sản. Thuộc về thế giới tư bản hoặc thế giới cộng sản đều có cái sự văn minh, mà cái này là gọi là sự văn minh khác nhau. Ở bên đây thì người ta đại đồng, người ta bằng nhau hết, còn ta không quan tâm cái chuyện là có cơ sở hạ tầng ít hay nhiều, ta xây từ từ. Còn mình như thế giới tư bản là thế cơ sở hạ tầng, thấy không? Giờ họ xô cái giới nhà giàu ra, vậy là xong đó, cái đó là họ gọi là văn minh. Ở bên thế giới tư bản thì họ lại cho tự do ở một cái mức mà gọi là giống như là trẻ em đi, là mình không có quyền la đi. 16 tuổi thôi là nó đã gọi là nó có cái tiệc gọi là bị thành niên đó, là cái như nó tuyên bố với cuộc đời này là nó tự do, nó muốn làm gì nó làm. Nhưng mà ở Việt Nam không có cái chuyện đó đâu. Ở bên phương Đông luôn hầu như chủ yếu là không bao giờ có cái chuyện đó. Là người ta sẽ dạy con người ta cho tới khi ra trường đại học là 24, 25 tuổi rồi người ta mới buông tay. Thậm chí có nhiều người người ta dạy con người ta bao bọc cho tới hết đời, cho tới hết cái đời của người đó, hết cái đời của người phụ huynh đó, chứ không phải hết cái đời của người con đó. Ở thế giới phương Đông thì họ không có chấp nhận cái chuyện đó. Mà ở đây thì cái video clip hôm bữa đó là tôi đã từng nói tới cái vụ đó, và tôi chỉ có thể là gọi là tạm gọi là mình có thể là giảm bớt một phần nào thôi, chứ nếu mà nói mà như phương Tây thì làm không được đâu. Tại vì cái nền tảng ở bên đây nó khác. Người ta lo cho con người ta từ hồi lúc sinh ra mới đẻ mà cho tới khi người ta qua đời. Còn ở bên phương Tây thì lại khác, người ta chỉ lo tới 16 tuổi thôi, còn ra ngoài đó là tự xử. Không phải nói vậy là không lo, người ta giúp đỡ như là những người đối tác với nhau, chứ người ta không có cầm tay nữa, người ta không có cầm tay nữa.
Còn ở bên phương Đông này thì người ta cầm tay quanh năm. Thấy không? Bởi vì nó cái tảng cái nền tảng đó nó khác nhau, nên là khó mà mở cửa lắm. Chỉ là mình bỏ đi cái chuyện cầm tay và bây giờ là giám sát vậy thôi, đó tạm gọi là chấp nhận được. Nếu mà xét như vậy là phương Đông với phương Tây có thể tạm gọi là chấp nhận cái phần văn minh, gọi là văn minh là cái nền văn hóa có thể là gọi là cởi mở chung rồi đó. Còn mình mấy nước tư bản á thì họ là gọi là họ tự do mại dâm, nhưng mà cái đó nếu mà ở một cái chừng mực gọi là vui chơi á, thì là nó gọi là nó tự do. Còn nếu mà mình tự do trên tất cả các tỉnh thành đó thì nó sẽ trở thành một tệ nạn. Tại vì người ta không không có đi làm á, khi mà người ta thất nghiệp người ta sẽ nghĩ đến cái chuyện đi ra đứng đường để mà kiếm tiền. Không, khi mà mình mở thoáng quá mình không có kèm được. Thấy không? Và bà nói là một tệ nạn, mà khi mà người ta dấn thân vô con đường đó rồi người ta không quay lại được. Vì vậy ở đây mà tôi chỉ mở là tối đa ở 3 đặc khu thôi là tự do. Còn mấy chỗ khác là tôi giới hạn và một số điều kiện nhất định. Thì đây tôi không cấm. tôi tôi cái chế độ của tôi sẽ nó không không bao giờ cấm như là ông Các Mác với ông Lenin. Mình không muốn người ta làm chuyện đó phải không, mình đặt điều kiện, anh vượt qua điều kiện đó đi làm. Ông cũng giống như anh muốn đứng được thì anh phải thỏa cái điều kiện gì mà tôi đặt ra đó, ABC chẳng hạn vậy đó, thì tôi mới cho anh làm, chứ tôi không có mở cửa như thế giới tư bản, tôi không có cho tự do hết. Tại vì cái đó nó sẽ cuốn nhiều cái tệ nạn về đó lắm, và những người thất nghiệp á, họ họ cũng luôn muốn đi về đó. Các anh chị đợi tôi chút xíu là cái thôi thôi để tôi quay video clip kế tiếp đi, chứ bây giờ cái Facebook nó cứ kêu tàn tàn hoài.